Okay, welcome to another video by John này. Chào mừng các bạn vào video khác của John này nha. So in this video, I'll correct 4 writing task 1 for my students from class IELTS 40, okay? 4 bài luận task 1 cần sửa hôm nay cho lớp IELTS 40 của mình. This is Cam 12 test 7 writing task 2. Cam 12 test 7 writing task 1 nha các bạn. And we have bar charts. Biểu đồ cột. The chart below shows how frequently people in the USA ate in fast food restaurants between 2003 and 2013. Cái biểu đồ bên dưới nó chỉ được là con người ở nước Mỹ á, ăn ở trong những cái nhà hàng thức ăn nhanh thường ăn ở những nhà hàng có thức ăn nhanh hay không? Có thường ăn ở những nhà hàng thức ăn nhanh không? Giữa năm 2003 và 2013. So remember to use the correct past tense in this exercise, okay? Cố gắng sử dụng thì cho đúng thì quá khứ đây nha. Okay, frequency of eating at fast food restaurant among people in the USA. Every day, percent of people, every day, several times a week, once or twice a month, a few times a year, and never. Okay, so you can see here, these are the years. Đây là những cái năm này đó. Okay, so let's see how Mr. Fox is doing it. The bar chart compares how many times USA people. We don't really say USA people, you say American. Or like American people, you know. So let's just say how many times Americans ate in fast food store. We don't say fast food store. A store is when they sell goods like clothes, like electronic devices, like books, something like that. But a fast food restaurant, we never say a fast food store, you know. When you paraphrase words, a lot of the time the meaning becomes a bit different. So be careful with this one, okay? Because a lot of the time I see my students, they paraphrase things, but it becomes so wrong, you know. And that result in worse score for them. Be careful. Điểm sẽ tệ hơn nếu mà paraphrase thất bại nha. Ate in fast food. Let's just say eatery. Những cái chỗ ăn mà fast food. In fast food eateries. Let's just say that. You know what eatery is? You can just check this word out. An eatery, it's an informal way to say a restaurant, cái chỗ ăn. But be careful, this word is a bit informal. Từ này hơi bị không trịnh trọng cho nên là maybe we should not use it. Just use something else. You cannot use the word bistro because bistro means like very, very luxurious eating place, like very formal. Cái chữ bistro là một cái nơi mà ăn mà trịnh trọng mà sang lắm luôn á, nó sẽ không bằng với restaurant nha. Not coffee shop either. So maybe just use the same exact word. Cứ dùng một cái từ y chang vậy thôi. Just use restaurant, you know. Okay. Thà nó lặp lại còn hơn là cái nghĩa nó bị sai hoặc là paraphrase thất bại. Sometimes they can repeat a little bit, it's fine. But don't make it repeat like too much, it's okay. But if you paraphrase in the wrong way, you dead. Seriously, dead. Oh. Alright, so I was going through Mr. Fox's writing. Okay, overall most American had meal in fast food rest. Lại store nữa rồi, lại chết nữa rồi. Stores again. Had meal. No. I don't think you have to repeat the same ideas here. Because you already said here in the opening. Mình đã nói đây rồi. Thì tại sao phần overall lại phải cứ lặp đi lặp lại mấy cái chữ này? Why do you have to repeat the same thing here? Most American had meals once a week. Okay. In these places. In those places. We can say in those places to refer to fast food restaurant, you know. Có thể dùng chữ ở những nơi như vậy.
Phần đông người Mỹ ăn những bữa ăn ở những cái nơi như thế một lần một tuần. In those places once a week and but the regularity, cái sự thường nhật. Regularity, let's check the word regularity, okay? Regularity, it means the fact of something happening or being done often. Cái sự thật hiển nhiên rằng một cái gì đó đang diễn ra hoặc đang được thực hiện một cách thường nhật, thường xuyên. Okay. But I'm not so sure if this is the right word. Cái sự thường xảy ra. Regularity diễn ra thì lặp lại trong một cái xu hướng mà cứ cố định. Wow, sự thường xảy ra ha. But the regularity, I think the frequency decrease. I think the right word is frequency, you know. Cái tần suất á, nó giảm. I think the frequency decreased over time because in 2013 the highest proportion of them went to fast food outlet once or twice a month only. Em nêu ra một cái lý do mà cái này nó nói trong bài. Yeah, this is what happens here. Okay, it's okay. Okay. Miễn sao không phải là nói những cái mà mình assume mà không có thật trong bài. As long as you don't assume things that it is not provided in the essay, it's gonna be okay. In 2003, nearly a third American had meals in fast. Tại sao cứ lặp lại hoài mấy ý này vậy? Why do you have to repeat the same ideas? Marginally higher than, hơi bị cao hơn, marginally higher than the figure for once or twice per month. Không cần lặp lại cái này. You do not need this one. After 10 years, while the former mean once a week, right? Cái trước đó mình nêu lên là once a week. Rose by about 2%, tăng một khoảng 2% hay là tăng đến 2%? Nó là tăng một khoảng. Rose by about 2% before for roughly. Một cái xu hướng đối nghịch. Những xu hướng đối nghịch hay là một xu hướng đối nghịch? Phúc nè. Is it the opposite trend or opposite trends? Which one? D. Nó có số nhiều không? Is it plural or not? The opposite trend were true. Okay, I'm going to accept this one then. Were true for the latter. At 25% and around 33%. Dấu phẩy đâu? Comma. Respectively. Okay. Tại vì chỗ này the latter nó là cái gì? Once or twice per month là hai cái lận. Here you said about once or twice per month is actually two things, right? No, yes. It's only one thing. And then Phúc nè. Tại sao cái the latter nó lại có hai con số như vậy? Trong khi đó cái once or twice per month nó chỉ có một thứ thôi. This is only one thing, but why do you mention two numbers and then respectively? Why? Coi lại. Why? And then initially, lúc đầu thì USA people, nobody say USA people, không ai nói là USA people đó. You can just say USA citizens, những công dân Mỹ đi. Cả hai cái tần suất đó nó không thay đổi nhiều lắm, một cái đáng kể. Didn't change much significantly. Ghi nhận khoảng 15% mỗi cái và 23. Recording about 15% each. Okay, an amazing fact was that. Một cái sự thật hiển nhiên tuyệt vời đã bắt đầu nêu ra nhận định cá nhân rồi đó. Bắt đầu nêu lên cái biểu cảm rồi đó.
which is not good. You are starting to mention your own opinion or your expressions, your emotion. That is amazing. And this is not good for task 1 writing, okay? Không có phù hợp cho task 1 nha. Mấy cái biểu cảm, mấy cái nêu cảm xúc này nha. So let's just say a fact was that. Một sự thật hiển nhiên là rằng. A fact was that. Did not eat in those restaurants, which was slightly higher than figure for daily eaters. But both figure was nearly static over time. Cả hai con số đều là gần như là giữ nguyên ổn định thông qua thời gian. Okay, lots of problem I think. Hơi bị nhiều vấn đề, đặc biệt là về paraphrase á. Nào Miss Thuận. Tần suất của sự tiêu thụ thức ăn nhanh ở những nhà hàng á, that's actually quite good. Fast food consumption in restaurants. Của những người Mỹ thì được biểu đạt trên cái histogram. What is histogram? Here's a mathematical picture that uses vertical columns of different heights to show ranges of weight, height, time, or frequency. The histogram does not usually have spaces between the columns. Nó là một cái dạng đồ thị toán học mà sử dụng những cái cột thẳng đứng để show ra được sự khác biệt về chiều cao, nhưng mà nó lại thường có cái gì nhiều cái hạng mục trong cùng cái cột này. There can be many categories in the same column. Well, but I don't really think this is a histogram. No, maybe. Okay, I'll accept that then. In comparison to the other category, hai cái lận nha. There are two things I think. Once a week or once or twice a month seem to be the highest. Hai cái này dường như là cái cao nhất. Phải hai cái này chứ sao lại sẽ là or. Cái này và cái kia, it's just and, you know, it's not or. Moreover, in 2013 everyday section, weighted and minimum portion. Cái phần everyday nó đã có cái trọng lượng weighted, weight. Động từ của nó là to weigh nha. The verb is to weigh. This is a verb, see? Weigh. To weigh something, okay. Cái phần everyday á, nó đã cân nặng. Nó đã cân được một cái tỷ trọng tối thiểu, weigh a minimal portion. Or the fast food consumption of once or twice a month in America reaches peak. Mình không cần phải lặp lại cái từ này nữa. We don't have to repeat these things. While trong khi cái điều đó của once or twice a month, while that of once or twice a month in America reach its peak. Các bạn sẽ lặp lại rất là nhiều nếu các bạn không có chịu mà referral to a noun bằng cách dùng it hoặc this hoặc that. You will repeat a lot and you have to paraphrase, but it looks so ugly, it looks really weird. So try to use it, this or that to refer to nouns. You relearned it before. Mình đã học cái cách refer to nouns rồi nha. Okay. There were less than 5% of either everyday or near never categories. Cả hai thì có thể phải là and chứ. If it's either, it has to be and. And if it's and, there were.
accounting for a tiny portion in the number of fast food consumption. Mình đã nêu ra cái fast food consumption đây rồi, thì mấy câu sau không cần phải lặp lại cái ý này nữa nha. Trong cùng một đoạn. In the same sentence, you mentioned this one already. I don't think you have to repeat the same thing, fast food consumption, in the other sentences. Chỗ này không cần phải lặp lại gì đâu. We don't need this one. Điều đó của cái several times a week. That of several times a week was slightly over half of once a week. Khoảng trống nè. Additionally, there was an increase. Lại lặp lại nè. Just repeating the same thing. Mấy cái chỗ lặp lại này người ta đếm, người ta thấy, người ta bị trừ điểm. Tại vì đây là cái vấn đề về nó sẽ ảnh hưởng đến grammar và cái cohesion nha. Tại vì đọc nó thấy nó lặp lại nhiều quá rất là bực mình. If you repeat a lot of ideas like this, it's gonna decrease your CC score, cohesion, and also your grammar score, okay? There was an increase in... Wait. This mentioned category. Cái hạng mục được nêu lên này là cái nào vậy? What is this mentioned category, Thuận? Dạ em tính cái several times a week cái này. You mean the several times a week. Nhưng mà nó ở xa cái chỗ này và mình sẽ không biết được là nó refer cho cái này hay là cái này. You know, it's quite far from several times a week or once a week. It can be confusing, you know. Nó có hơi bị hơi bị lạc lối, em không biết được đang refer cái gì nha. Dạ không có biết ghi sao nữa hả? There was an increase in the previous. Tại vì câu trước đó em đã nêu là fast several times a week rồi. The previous is several times a week and this is the latter, you know. Cái này là previous nè, cái nêu lên trước đó nè, cái này latter, cái nêu phía sau nè. Okay, there was an increase in the previous. With an uplift to, với một cái sự nâng lên đến số mà là to nè. Uplift to, you go directly to that number. Okay. Dùng to là đến đúng con số đó luôn đó nha. Uplift to 20% in TRAN 6. However, it markedly dropped. Giảm một cách đáng kể. Một khoảng 4% hả? 4% không phải đáng kể đâu em. Just 4% is not a marked dropping, you know. No. Ủa, nó giảm đến đúng con số 4% thì nó mới là đáng kể nha. Chứ còn giảm một cái khoảng có 4% không đáng nhiều đó. Know what I mean? Yeah. I don't think this one is like markedly dropped. Just 4%, come on. It dropped một cách marginally, một cách ngoài luồng. Nó chỉ là giảm một cách mà gọi là ngoài lề thôi. Just dropped like just a little bit, tiny little bit, like margins, you know. Ngoài lề đó mà. By 4% in the following 7 years. Okay. Đó, các bạn thấy một đống lỗi sai về cái referral to a nouns, that's không? A lot of problem with refer to nouns. Second of all, it's fine, you make mistakes, you learn, you fix it.
in a 3-year interval from there was a slight decline of the never section. Đã có một sự giảm nhẹ nhẹ của cái phần never. Hai con, tại sao con lại trèo lên đây, không được trèo lên đây? It's my cat. A slight decline of the never section. Okay. Có cách nào đó để mà không dùng respectively không? Có thể dùng dạng tính từ nó là respective nhưng phải nằm ở trước cái danh từ. You can use respective as an adjective, but it has to be before the noun, you know, with a respective 5% and 4%. And it remained unchanged in 2013. Once or twice a month experience a striking decrease. Đó, bắt đầu thấy tốt hơn đó. It start to look a bit better and sounds better. Experience a striking decrease. Một sự giảm mạnh, a striking decrease. I don't think we say striking decrease. We say sharp decrease, you know. We say striking resemblance, một sự giống nhau như hai giọt nước, như đập vào mắt người ta, chứ không ai nói là sự giảm như đập mắt ta đó. We don't say a striking decrease or increase. I think it's just sharp decrease, sharp increase, something like that. Roughly 5% drop in the percentage. Có 5% mà kêu là giảm mạnh là sao? It's just 5% drop. It's not a bigger decrease, right? What you say? Em thấy nó giảm mạnh. Ai gọi thầy ta? Anyway, let's continue now. Alright, with roughly... It's just 5%, come on, it's not a sharp decrease, you know? What do you say, Thuận? Dạ em thấy 5% hay gì em tưởng nó nhiều á, nên em ghi. Is it a lot? Dạ, em tưởng 5% nhiều không? Is it a lot? Thấy nhiều. Okay. I don't think 5% is that much. Okay, fine. I'll say it's a sharp decrease, okay? Yeah. Last in 7 years. In the 7 years later. Double TRAN number. This section. This section here means once or twice a month, right? Yeah. Cái phần này, this section nó nhắc đến cái chữ once and twice a month, okay. A moment, please. Let's see now. Approximately. It was doubled. Then. Không có double than nha. It's like just it would double compared to a few times a week in a similar year. Mà đó là gấp đôi nếu được so sánh với một vài lần một tuần.
trong cái năm giống như thế. Which was double compared to a few times a week. Similar year. Okay, see, lots of problem. Thấy không? Rất nhiều vấn đề, you see. Lúc thực chiến đi viết rồi mới thấy có nhiều vấn đề. As you do these writing tests, you see there's a lot of problem that popped out. Miss you, please. The frequency of junk food eating habits. Fast food is actually junk food, yes. Tần suất của những thói quen ăn uống thức ăn nhanh hay là thức ăn rác. Between who ate junk food? Is fast food junk food? Yes, almost the same. Không có cần phải lặp lại những người ăn junk food gì đó nữa. Chỉ cần quất một phát luôn, once a week, just do this one. Category, biến thành hạng mục luôn đi. Cái dấu phẩy này, make it into categories, you know. Once a week and once or twice a month. Take the highest percentages in each year's measure. Trong mỗi một cái năm được đo lường. Okay. Namely, đúng rồi, chính xác, very good. While the proportion of people eating fast food every day. Câu thứ hai có thể dùng lại cái cấu trúc mà con người ta ăn cái gì đó cũng được để nó có sự đa dạng. You can use different structures like people eating fast food now instead of category here. Just to make it more varied, you know. Didn't change much. Không viết tắt nha. Do not use abbreviation in writing IELTS, okay? Careful. There were fluctuations in the number of people in the remaining groups. Đã có những sự biến động trong số người ở những cái nhóm còn lại. There were fluctuations in the number of people in the remaining groups. First of all, trong 3 cái năm được đo, nó xác định nha. In the 3 years measure, it is definite, you know. So, in the 3 years measured, because it's definite, nó xác định. It's not any like random 3 years, but it is definite the 3 years measured. Nó không phải là 3 cái năm ngẫu nhiên nào cả, mà chỉ là đúng 3 cái năm được đo lường hoặc là được khảo sát. Nó xác định. In the 3 years measure, it was a good sign that, đã là một cái dấu hiệu tốt rằng, bắt đầu nêu ra nhận định cá nhân rồi nè. You're starting to mention your opinion, which is not suitable for task 1, remember. Task 1 là văn tường thuật nha. Không có nêu biểu cảm, không nêu cảm xúc, không có nêu ý kiến cá nhân ở đây. Do not put your feelings, opinions, or personal opinions or whatever here, okay? It is task 1 writing. It's a report. Whatever you see, you report it. Thấy cái gì thì report nó thôi. Tường thuật nó thôi. So, the percentage of people who eat fast food the most moment. Let's say hơi bị nhiều quá nha Diệu ơi. It's a bit too much. 222 is a lot. Where are the lowest? Ủa là sao câu này không hiểu? Tỷ lệ phần trăm của những người mà ăn fast food nhiều nhất.
mà ăn fast food mà có tần suất nhiều nhất đã là thấp nhất và ít hơn cái số lượng người mà không bao giờ ăn. Là sao? Không hiểu. I don't understand the logic here. The logic here doesn't work. Miss Gio, please look at this one. Tỷ lệ phần trăm của những người mà ăn fast food nhiều nhất đã là thấp nhất và ít hơn là số người mà không bao giờ ăn. Là sao? Không hiểu. I don't understand this. What do you mean? Can you look at this one, please, Miss Diệu? Diệu coi lại Diệu ơi. Chỗ này có vấn đề logic Diệu ơi. Your microphone please. I don't hear you. Bị out nãy giờ mà là. Oh, that's why. And I haven't actually shared screen too. I'm sorry. Oh, sorry. I forgot to share my screen. Nhưng mà các bạn vẫn theo dõi được mà phải không, right? Dạ vâng ạ. Of course. I know it. Thank you. Okay, so I just don't understand this logic. However, the proportion of both groups were at most. Cao nhất là 5%, were at most 5%. There was similar figure in the percentage of people eating this kind of food once a week and once or twice a month, which is around 30%. Ngược lại thì sao? Thì là cao nhất thuộc về vị trí cao nhất đã được chuyển rời đến những người mà ăn một lần hay 2 lần một tháng. Lặp lại quá nhiều nha. You repeat a lot who eat fast food errors, you know. Chỉ cần một cái ý này ở cái câu đầu tiên thôi. You only need to make it clear at the first sentence of the paragraph, okay? Câu đầu tiên của đoạn thì nên làm rõ, nhưng mà các câu khác cứ dùng refer đi. Referral to a noun đi. It, these, those, or something, you know. Try to use referral to a noun in other sentences, okay? The first sentence of a paragraph should be clear, but the other ones you can refer. Why not? Refer to a noun. Nè, cắt nó ra. Belong to once a week. Hạng mục once a week. It's a category once a week, you know. Was shifted to twice a month. Đó, bỏ được rất là nhiều từ rồi đó. I successfully remove a lot of words, yeah. Số lượng người mà ăn fast food mỗi ngày có thể biến thành là daily consumers of fast food.
những người tiêu thụ hàng ngày của fast food đi. Đây là consumer fast food. Oh, sorry. You're trying to say 3 things đây. Ok, đang nói 3 cái lận. Ok. Maybe here it's okay to repeat this one, I think. Maybe. Có thể chỗ này ok nếu mà mình lặp lại cái chỗ cái ý này, I think. Okay. Yeah, but there are still a lot of issues somehow. Có vẻ bài này các bạn hơi bị struggle đó. Với lại cái chuyện mà không tránh lặp lại. I think this one, a lot of students struggle with, you know, repeating things, you know. I understand. Diệu sát thầy, em Zoom có vấn đề, nãy giờ không vào được, em sẽ xem bài sau. Oh, Zoom problem with Diệu. Anyway, Mr. Young, your turn. Let's see. Moment, please. 185. Rồi, các bạn coi lại bài Dương xem có cái vấn đề gì nè. Look at Mr. Young's essay and identify the problems, okay? Do you see the same problems in the previous ones in Mr. Young's essay? Các bạn có thấy những vấn đề của những bài trước đây trong bài của Dương không? Cái đọc đi các bạn sẽ thấy. Just read it and you will see. Alright, let's see Mr. Young's writing now. The chart below illustrates the frequency of people who ate in fast food. Có thể kéo gạch này cũng được nè. This one is also acceptable. Hyphen. You know, fast food restaurant in USA from, okay, overall several trends were observed. Nhiều xu hướng nó được quan sát được. In the citizens eating out choices. Những lựa chọn ra ăn ngoài ha. I don't think eating out choices. Lựa chọn ẩm thực, lựa chọn ăn uống của cư dân này đúng không? I think the citizens in the citizen choice of food. I think food choices, I think. In the citizens food choices, những lựa chọn lương thực. Eating out choices. Những lựa chọn đi ăn ngoài. I think food choice is okay. It's actually better. Lựa chọn lương thực. Lựa chọn ăn đồ gì? The one who ate daily and never showed a downward trend. What? Chưa bao giờ chỉ ra được một cái xu hướng đi xuống. What? Những người mà ăn hàng ngày và không bao giờ. Okay, this one is like category, I see. Nó là hạng mục, tên hạng mục. And never showed a downward trend, which was completely opposite to the one who went out a few times a year. Be careful to go out. Không trịnh trọng. Phrasal verb thường không trịnh trọng nha. Remember, phrasal verb. Verb plus preposition are often used for speaking, okay? But for writing, you should try to minimize them, ráng tìm cách mà giảm thiểu chúng xuống. Tối thiểu nó xuống, đừng có dùng nhiều quá. Phrasal verb trong writing. Ủa nhưng mà những người đi ra ngoài một vài lần một năm, đi ra ngoài thì có thể làm được nhiều thứ, đâu có chắc chỉ ăn fast food restaurant đâu. You know, people went out, they can do a lot of things outside. It doesn't have to be the same as eating in fast food restaurant, you know. Và có lặp lại quá nhiều luôn á. Repeat a lot of things. A downward trend which was completely opposite to the one who did it, mà làm điều đó. The one who did it a few times a year, làm điều đó một vài lần một năm. On the other hand, a number of people. Lại nữa. Several times a week
and once a week. Increase initially, lúc ban đầu nó tăng, but then dropped in the final year, sau đó giảm trong năm cuối. It was the opposite. Điều này đã là đối nghịch với những cái mà những người mà chọn restaurants, những người mà chọn nhà hàng một lần hay là một tháng, nó kỳ kỳ đó. Who chose restaurant once or twice a month? It sounds weird, you know. This was the opposite for the one who choose. Không cần lặp lại nữa. It was the opposite for once or twice a month. Dùng tên hạng mục luôn đi. Once or twice a month. For their meals. Không cần for their meals nữa. You don't need this one. Bởi vì khi mà chúng giảm ban đầu nhưng sau đó ra tăng những năm sau đó. As they decrease initially but then rose in the latter year. Okay. Ủa mà tại sao cái overall nó nhiều dữ vậy? Why the overall is so much? And then this one is like, oh, how many? Impossible, how could it be that much? Sao có thể nhiều đi 170 vô lý? How could this one be 170? Okay, but it's 170, okay. I'm not gonna count. Không đếm đâu. Nhưng mà nó không rõ ràng là cái overall cái trend cho lắm, với lại nó nhập nhằng chung với là một đoạn luôn nè. You mix like the overall part with one body paragraph, which is weird. Chỗ này phải nên viết lại nha mọi người. Tách nó ra. You need to split the overall part in the first body, I think. Những người mà ăn hàng ngày ăn cái gì? Eat what? You can just say junk food. In restaurants, or you can just say fast food in restaurant to be correct. Nếu mà chính xác thì là people who ate fast food in restaurant daily were at. Oh well. Cũng giống như vậy. Mình cho thành một câu khác đi. Like similarly, I think it's better if you just make it a new sentence, you know, biến thành câu mới đi. Similarly, the one who never went out. Người không bao giờ đi ra ngoài. Đi ra ngoài không có cùng nghĩa với ăn ở nhà hàng fast food nha. Once again, went out doesn't mean that you go to fast food restaurant. You can just say the percentage for never. Cho cái hạng mục tên là never. For the category that is named never. Những cái tỷ lệ số nhiều đi. We're at 5% initially and then reduced to around 4% in later years. So the swing tăng giảm có. You showed like how it increased or decreased. Good. On the contrary, like went out nè, see? Same thing. But then I have to see how many words this one has. 167. You're lucky. Nhưng mà các bạn đều phạm phải một cái lỗi chung, đó là cái lặp đi lặp lại quá nhiều và paraphrase thất bại. Class, you all encounter the same problem. Repeating a lot. You did not use refer to a noun, okay? And also wrong paraphrasing.
or failing. You fail in paraphrasing actually. So try to redo this exercise, okay? Ráng làm sao viết lại đi cái đoạn này, okay? Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.